Kính thưa quý vị, Mark Barton, đặc vụ FBI với kinh nghiệm làm việc 30 năm, hướng dẫn cách nhìn biểu cảm của khuôn mặt để phát hiện người nói dối. Theo Barton, trước tiên bạn cần quan sát phản ứng của đối phương trong lúc tán gẫu bình thường, hoặc là khi trả lời những câu hỏi vô thưởng vô phạt. Sau đó, bạn hỏi những câu trực diện và mang tính buộc tội. Lúc này, nếu họ có những biểu cảm không như lúc trước, rất có thể đang nói dối. Và 11 biểu cảm thường thấy của người nói dối có thể nhận biết như sau. Thưa quý vị, 11 biểu cảm thường thấy của người nói dối có thể nhận biết như sau. 1. Mắt đảo qua hai bên. Đây là cách để cơ thể phản ứng khi đối phương cảm thấy khó chịu hoặc là bí bách trước những câu hỏi không muốn trả lời. Hành vi này còn sót lại từ thời xưa, khi con người phải tìm đường thoát khỏi tình thế nguy hiểm như là gặp thú dữ hoặc là kẻ địch. 2. Nháy mắt nhiều lần. Người bình thường nháy mắt khoảng 5-6 lần mỗi phút hoặc 10 đến 12 giây mỗi lần. Nhưng khi căng thẳng vì biết mình nói dối, đối phương có thể nháy mắt một lượt từ 5 đến 6 lần liên tục. Trường hợp ngoại lệ là khi đối phương có mức độ sản xuất dopamine trong cơ thể khác với người thường. Ví dụ, người bị bệnh Parkinson sẽ có tần suất nháy mắt thưa hơn nhiều so với người bình thường, trong khi người bị chứng tâm thần phân liệt sẽ nháy mắt nhiều hơn. 3. Nhắm mắt hơn 1 giây mỗi lần. Mắt nhắm lại trong vòng 1 tới 2 giây có thể là dấu hiệu cho thấy đối phương đang nói dối, vì đây là một dạng cơ chế phòng vệ. Trong khi đó, tốc độ nháy mắt của người bình thường là từ 0,1 tới 0,4 giây mỗi lần nháy mắt. 4. Mắt hướng lên trên ở bên phải. Khi mà bị hỏi đã nhìn thấy gì? Khi được hỏi đã nhìn thấy gì, người thuận tay phải nếu mà nói thật sẽ thường nhìn về phía bên trên và bên trái, vì đây là lúc người này đang lục lại ký ức về sự việc. Nhưng nếu nhìn về phía trên ở bên phải thì đây là dấu hiệu cho thấy đối phương đang dùng tới óc tưởng tượng để bịa ra câu trả lời. Người thuận tay trái sẽ có phản ứng ngược lại. Ngoài ra, một số người khác sẽ nhìn thẳng về phía trước khi cố nhớ lại sự việc nào đó. 5. Nhìn sang ngang ở bên phải khi bị hỏi về âm thanh. Khi bị hỏi đã nghe thấy gì, người thuận tay phải nếu mà nói thật cũng sẽ nhìn ngang về bên trái để cố nhớ lại âm thanh từng nghe được. Ngược lại, nếu nhìn ngang về bên phải, người này sắp nói dối. 6. Nhìn xuống dưới phía bên phải khi bị hỏi về cảm giác và mùi vị. Người thuận tay phải thường nhìn xuống dưới ở bên trái khi mà nói thật về cái cảm giác hoặc là mùi vị, như là vị bia lạnh hoặc là cái mùi hôi thối gì đó. Ngược lại, người nói dối sẽ nhìn về phía dưới ở bên phải. 7. Khóe mắt không có nếp nhăn khi cười. Khi cười thật, phần da quanh mắt sẽ co lại hình thành những cái nếp nhăn. Những cái nụ cười giả vờ không ảnh hưởng tới vùng mắt mà chỉ có cử động vùng miệng. 8. Gãi mặt. Người ta thường bị ngứa mặt khi mà nói dối do phản ứng hóa học trong cơ thể. Vì thế, việc đưa tay lên mặt có thể là dấu hiệu cho thấy sự gian dối. 9. Miếm chặt môi. Miệng của người nói dối thường bị khô nên đối phương có thể miếm môi và làm động tác mút để khắc phục điều này. Khi đôi môi bị miếm chặt tới mức nhợt nhạt, đây có thể là dấu hiệu nói dối. 10. Đỏ mặt. Một số người, thường là phụ nữ, sẽ thường đỏ mặt sau khi nói dối.
Đỏ mặt là phản xạ không điều kiện hình thành do hệ thống thần kinh giao cảm gây ra để phản ứng lại sự giải phóng của adrenaline. 11. Vừa nói vừa lắc đầu. Nếu vừa nói mà vừa lắc đầu, đối phương đang phủ nhận lời nói của mình. Khi nói thật, người bình thường sẽ gật đầu vì họ đồng ý với phát biểu của mình. Nhưng nếu lắc đầu là không đồng ý với lời đang nói, đối phương đang bị chính cơ thể tố cáo sự gian dối. Kính thưa quý vị, phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Quý vị hãy cho tôi biết ý kiến của quý vị về chủ đề này như thế nào nha. Và nếu như quý vị thấy hay, hãy bấm like và nhớ chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng, nhớ đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để sớm nhận những bài tiếp theo sau này của tôi. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã đón xem và lắng nghe.